Hello, xin chào các bạn đã đến với channel của mình. Hôm nay thì mình sẽ review con máy này, con máy mài gốc Makita, có cái mã là 9553B. Đây là một dòng giá rẻ của Makita, có cái đường kính của cái lưỡi mài là 100mm. 100mm. Cái này thì công suất của nó 710W thôi. Khi mua thì họ sẽ tặng kèm cho mình một cái đĩa mài như thế này. Mình có mua thêm một cái đĩa cắt của Makita luôn. Này là cái cặt tê bảo vệ nha các bạn. Và cái này là cái bạn mở khóa. Đây, công suất của nó là 710W, dòng điện 220, 240, dòng điện 3.2. Rồi bây giờ mình sẽ test một cái bài test là test độ ồn. Mình thì mình quan tâm nhất là cái độ ồn của sản phẩm. Nếu mà nó nhỏ thì mình sẽ làm việc rất là thoải mái và không ảnh hưởng đến những người xung quanh. Trước tiên mình sẽ đo cái kích thước của máy nhé. Cái đường kính của tay cầm đây, khoảng 65mm nha các bạn. Cầm thì nó cũng không hết tay. Đây, cầm thì nó còn một khúc như thế này. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ test cái độ ồn của nó khi sử dụng không tải nhé. Mình test không tải trước nhé. Đây, mình sẽ sử dụng cái ứng dụng này. Dòng này sử dụng công tắc đuôi nha các bạn. Đây, mình sẽ bật lên để thử cái độ ồn. Bây giờ là nó đo được là 103 decibel. Rồi mình sẽ thử so sánh tiếp với những con máy khác. Đây, mình có cái con Makita HB 1630. Mình sẽ thử cái độ ồn của con này để so sánh. Tối đa 98. Ok. Tiếp theo mình sẽ sử dụng con máy mài, máy chà nhám Ryobi. Con này xem thử độ ồn của nó là bao nhiêu nha. Rồi lên. Bây giờ là 98, độ ồn tối đa là 98. Ok.